lộ ảnh thân mật của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã được chụp ảnh khi cùng con đi ăn tối. Mặc dù đã ly hôn, cặp đôi vẫn duy trì mối quan hệ tốt đẹp và cùng nhau hỗ trợ sự phát triển của con, nhận được nhiều lời khen ngợi về thái độ tích cực sau ly hôn. Chi tiết cụ thể như sau: 2 năm sau khi chia tay, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lần đầu tiên được bắt gặp cùng nhau, lần này là đi ăn tối cùng con. Phùng Thiệu Phong cư xử rất lịch sự, đợi đến khi cả con và Triệu Lệ Dĩnh ngồi vào chỗ rồi mới đi theo sát phía sau và rời đi. Tuyên bố ly hôn rất hợp lý và kiềm chế. Nhìn lại tuyên bố ly hôn do hai người đưa ra: cuộc sống còn dài, quá khứ tốt đẹp và chúng tôi mong muốn một tương lai tốt đẹp hơn. Bất kể đúng sai và không hề oán hận, cả hai bên đều thể hiện sự kiềm chế hợp lý và đầy thiện chí. Thái độ trang trọng mà họ duy trì thật cảm động, cùng nhau hỗ trợ với thái độ đúng đắn. 2 năm sau khi ly hôn, cả hai không hề oán hận hay cố tình xa lánh, thay vào đó, họ cùng nhau đồng hành trong quá trình trưởng thành của con mình. Điều này đã nhận được nhiều bình luận cho rằng đây mới là thái độ đúng đắn sau khi ly hôn. Một ví dụ khác về sự chia tay trong hòa bình trong ngành giải trí là trường hợp của Annie và Ha Lầm Yêu, một giấc mơ thành hiện thực, một câu chuyện cổ tích trở thành sự thật. Ha Lầm Yêu xuất thân từ một gia đình danh giá với nhiều thế hệ quan lại. Cuộc đời của Annie đầy gian truân, vì cô không được cha mẹ yêu thương do là con gái. Trong một chương trình truyền hình thực tế, Ha Lầm Yêu 26 tuổi đã yêu Annie 18 tuổi ngay từ cái nhìn đầu tiên, và cuộc hôn nhân của họ giống như một giấc mơ có thật. Tình yêu được thể hiện qua những chi tiết nhỏ. Ha Lầm Yêu, dù không giỏi thể hiện tình cảm, vẫn giữ những tấm vé xem hòa nhạc mà họ cùng nhau tham dự trong ngăn kéo. Khi Annie sinh con, anh đã hát bài Không Thể Không Yêu cho cô nghe bên ngoài phòng sinh, và anh cẩn thận giữ gìn chiếc mũ và khẩu trang mà anh đã đội khi ở bên cạnh cô trong suốt quá trình sinh nở. Dù xuất hiện trên truyền hình hay xuất bản sách, Annie luôn nhắc đến những phẩm chất tốt đẹp của Ha Lầm Yêu. Khi được hỏi về lý do ly hôn sau khi cuộc hôn nhân kết thúc, cô thường suy ngẫm về hành động của chính mình và không bao giờ nhắc đến bất kỳ điều tiêu cực nào về Ha Lầm Yêu hay mẹ chồng cũ. Mặc dù Ha Lầm Yêu chưa bao giờ trả lời, anh vẫn luôn bao dung với cô, luôn gửi con trai đến bên cạnh cô bất kể cuộc sống của cô có thay đổi gì. Không thể nào quên, nhưng chia tay trong hòa bình, chính vì yêu nhau sâu đậm. Ngay cả sau khi chia tay, chúng ta cũng không nỡ nói lời cay nghiệt. Tất cả lời nói của chúng ta gói gọn trong một câu: cảm ơn, rất vui được gặp bạn. Tất nhiên, cũng có những cặp đôi trong ngành giải trí có cuộc hôn nhân kết thúc trong hỗn loạn, chẳng hạn như Đông Ký và Pen Duy Minh. Một khởi đầu như mơ, một tình huống tiến thoái lưỡng nan. Đông Kiệt và Pen Duy Minh từng được coi là cặp đôi vàng. Pen Duy Minh giải thích rằng anh đặt tên con là Đăng Định vì anh cảm thấy hạnh phúc tột đỉnh khi ở bên Đông Kiệt. Ngay cả sau khi Pen Duy Minh nhận được thông báo về tình trạng nguy kịch, Đông Kiệt vẫn ở bên cạnh anh, tạm ngừng công việc để chăm sóc anh. Tuy nhiên, câu chuyện tình yêu của họ kết thúc khi Đông Kiệt tố cáo Pen Duy Minh là nghiện cờ bạc, thua lỗ và vô kỷ luật. Khi cuộc hôn nhân tan vỡ, sau khi những bức ảnh nụ hôn nồng cháy của cô với Vương Đại Trí bị lộ, cô bị gán mác ngoại tình và độc ác, dẫn đến một tình huống tiến thoái lưỡng nan và khiến mọi người tiếc nuối. Một cuộc hòa giải thế kỷ, một cuộc hòa giải với chính mình. Thật may mắn, mối quan hệ của họ đã được cải thiện vào đầu năm nay. Một cuộc hòa giải được truyền thông mệnh danh là cuộc hòa giải thế kỷ. Pen Duy Minh đã đăng tải một video con của họ đốt pháo hoa và nhắc đến Dong Chia. Dong Chia đáp lại: con trai tôi chắc chắn sẽ ngày càng tốt hơn. Lời nói của họ lúc này rất nhẹ nhàng, thẳng thắn và chân thành. Cuối cùng họ đã hòa giải với nhau và với chính mình. Kết thúc một mối quan hệ một cách êm đẹp không chỉ là buông bỏ người kia mà còn là phát huy hết tiềm năng của bản thân. Ngoài ra, còn có Alisa Chia và Sun Chư-ao. Cuộc chiến giành quyền nuôi con trở thành trò cười. Alisa Chia và Sun Chư-ao gần như trở thành trò cười của toàn bộ giới giải trí vì cuộc chiến giành quyền nuôi con của họ. Sau đó, cả hai bắt đầu tự nhìn nhận lại bản thân và giao tiếp một cách lý trí với nhau, không chỉ vì con gái mà còn để giải quyết những mâu thuẫn nội tâm của chính mình. Lời chúc chân thành, một kết thúc trang trọng. Khi Alisa Chia tái hôn, Sun Chư-ao đã chân thành chúc phúc cho vợ cũ. Vào ngày sinh nhật của Sun Chư-ao, Alisa đã nhờ con gái viết thiệp chúc mừng, thậm chí còn kèm cả ảnh anh và vợ mới. Khi con gái họ tốt nghiệp tiểu học, hai người thậm chí còn cùng nhau tham dự lễ tốt nghiệp, lần hội ngộ đầu tiên sau 10 năm kể từ khi ly hôn. Nhìn lại, Alisa tràn ngập cảm xúc lẫn lộn, vừa nhớ về những căng thẳng trong quá khứ, vừa biết ơn về một kết thúc trang trọng như ngày hôm nay. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, nhưng họ đã ly hôn. Một lý do thực sự dẫn đến việc ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong: họ không hợp nhau. Đây là kết cục thường thấy trong các cuộc hôn nhân trong ngành giải trí. Thế hệ lớn tuổi thì tốt hơn, nhưng thế hệ trẻ lại quá phóng túng trước hôn nhân và không thể kiềm chế bản thân sau đó. Làm sao một người đào hoa như vậy có thể ổn định cuộc sống? Lòng tham của con người là vô tận và chắc chắn sẽ phản tác dụng. Tất cả các lý do và lời bào chữa chỉ là sự tự biện minh. 2. Như người ta vẫn nói, ai không sống chung với ai thì ai không biết người kia như thế nào.
ngay cả người nổi tiếng cũng sống như vậy sau cánh cửa đóng kín. Trước công chúng, tất cả chỉ là diễn kịch, cuộc sống của ai cũng rối ren, chỉ là bạn không thấy thôi. Hơn nữa, ngành giải trí đầy rẫy cám dỗ và vốn dĩ rất hỗn loạn. Tại sao người nổi tiếng lại dễ dàng ly hôn sau khi có con? Tại sao họ không nghĩ như hầu hết người bình thường? Nếu không phải vì con cái, chúng ta đã ly hôn từ lâu rồi, bởi vì người nổi tiếng có đủ khả năng tài chính để chu cấp cho con cái một cuộc sống tốt đẹp. Họ đều có công việc và sẽ không chịu đựng một cuộc hôn nhân không hạnh phúc vì con cái. 3. Tôi thực sự nghi ngờ rằng việc diễn xuất quá nhiều khiến người ta khó phân biệt giữa thực tế và hư cấu. Những cảnh lãng mạn tinh tế, tình yêu ngọt ngào, những cảnh theo đuổi trong phim truyền hình được đưa vào đời thực. Người đàn ông đẹp trai và người phụ nữ xinh đẹp trong phim được hình dung lên người bạn đời của họ, mơ ước về một cuộc sống hôn nhân hạnh phúc. Tôi kiếm được tiền và tôi được tự do, anh chiều chuộng tôi và chăm sóc con cái, nhưng thực tế có lẽ lại là một bộ phim truyền hình sướt mướt. Tuy nhiên, họ vẫn cố gắng diễn xuất, một ngày nào đó, họ đơn giản là không muốn diễn trong kịch bản không được trả tiền này nữa. Khi họ tuyên bố kết hôn, tôi đã nói, hãy xem nó kéo dài được bao lâu. Quả nhiên, nó kết thúc sau 2 hoặc 3 năm. Tại sao họ lại ly hôn? Bởi vì tỷ lệ ly hôn trong ngành giải trí cao đến mức đáng kinh ngạc, 99,9999%. 4. Trước hết, tôi hoàn toàn bàng hoàng khi biết tin họ ly hôn. Kết hôn đột ngột, và ly hôn cũng đột ngột, tôi hoàn toàn không hiểu chuyện gì đang xảy ra, chỉ là người ngoài cuộc. 5. Chắc chắn có nhiều lý do dẫn đến ly hôn trong hôn nhân. Thứ nhất, tôi không lạc quan về họ khi họ vừa tuyên bố kết hôn, họ dường như đến từ hai thế giới hoàn toàn khác nhau. 6. Chúng ta đều biết Phùng Thiệu Phong đã có nhiều mối tình. Trước đây anh ấy từng bị chỉ trích là yêu đương với mọi nữ diễn viên mà anh ấy hợp tác. Điều này quả thực đúng, các bạn diễn của anh ấy bao gồm Dương Mịch, Nini, Lâm Vân, Quách Bí và giờ là Triệu Lệ Dĩnh, người đã kết hôn với anh ấy. Rõ ràng Phùng Thiệu Phong là một người đàn ông khá phóng khoáng và lãng mạn. Anh ấy yêu khi yêu, và không yêu khi không yêu. Một người rất vô tư. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính thức tuyên bố kết hôn vào ngày 16 tháng 10 năm 2018. Họ không công khai mối quan hệ mà trực tiếp đăng tải giấy chứng nhận kết hôn, chính thức thông báo về việc kết hôn. Ngày hôm đó trùng với sinh nhật của Triệu Lệ Dĩnh, vào ngày 1 tháng 1 năm 2019, Phùng Thiệu Phong thông báo Triệu Lệ Dĩnh mang thai. Vào thời điểm đó, bộ phim truyền hình Mệnh Đề Minh Lan có sự tham gia của cả hai đang được phát sóng. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã hợp tác trong 2 dự án, phim điện ảnh Sao Tôn Ngộ Không 3 sao và phim truyền hình Sao Mệnh Đề Minh Lan sao. Tuy nhiên, họ đã từng đóng chung trong Sao Khóa Mùa Xuân sao, mặc dù lúc đó Triệu Lệ Dĩnh là diễn viên mới nổi đóng vai phụ, trong khi Phùng Thiệu Phong đã là nam chính. Tin đồn về mối quan hệ của họ thực sự bắt đầu lan truyền vào năm 2017 trong quá trình quay phim Sao Tôn Ngộ Không 3 sao, nhưng cả hai đều chưa bao giờ xác nhận. Mặc dù cuối cùng họ cũng thừa nhận điều đó khá lâu sau, nhưng nó đã trở thành một bí mật công khai trong cộng đồng mạng. Ngày 8 tháng 3 năm 2019, Triệu Lệ Dĩnh sinh con trai, biến họ thành một gia đình 3 người thực sự. Giờ đây, điều mọi người mong muốn nhất là Triệu Lệ Dĩnh trở lại diễn xuất, bởi vì cô ấy không có bộ phim nào đang chờ phát hành kể từ khi Sao Câu Chuyện Minh Lan sao kết thúc. Cuộc gặp gỡ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong dường như là định mệnh, bắt đầu từ lễ trao giải phim truyền hình Trung Quốc năm 2016. Đó là một đêm hội tụ nhiều ngôi sao, và 2 ngôi sao đang lên này đã vô tình chạm mặt nhau dưới ánh đèn sân khấu. Tại lễ trao giải, Triệu Lệ Dĩnh đã giành giải nữ diễn viên được yêu thích nhất cho màn trình diễn xuất sắc của mình trong Sao Hành Trình của Hoa Sao, trong khi Phùng Thiệu Phong giành giải nam diễn viên được mong đợi nhất năm cho màn trình diễn rực rỡ của anh trong Sao Sói Thần sao. Ở một góc hậu trường, cả hai đã tình cờ gặp nhau. Lúc đó, Triệu Lệ Dĩnh đang chìm đắm trong niềm vui chiến thắng, trong khi Phùng Thiệu Phong đang trò chuyện và cười đùa với bạn bè. Ánh mắt họ chạm nhau, và một cảm xúc lạ dâng trào trong tim cả hai. Gặp gỡ, chuyện tình trên phim trường. Sau lễ trao giải, định mệnh đã sắp đặt cho 2 người gặp lại nhau trên phim trường bộ phim truyền hình Sao Mối Tình Minh Lan sao. Triệu Lệ Dĩnh, người vào vai Sinh Minh Lan, cá tính và thông minh, trong khi Phùng Thiệu Phong, người vào vai Cổ Đình Diêm, điềm tĩnh, chín chắn và sở hữu một phong thái đặc biệt. Cả trên màn ảnh lẫn ngoài đời, cả hai đã dành nhiều thời gian bên nhau, phát triển sự quý mến và hiểu biết lẫn nhau. Triệu Lệ Dĩnh thẳng thắn nói rằng Phùng Thiệu Phong là một diễn viên kỳ cựu đáng kính, và Phùng Thiệu Phong cũng hết lời khen ngợi khả năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh. Khi cốt truyện diễn ra, mối tình trên màn ảnh của họ dần nở rộ, từ sự đối đầu ban đầu đến sự hỗ trợ lẫn nhau sau này, và một mối quan hệ ngoài đời thực bắt đầu âm thầm phát triển, rơi vào lưới tình, từ trên màn ảnh đến ngoài đời thực. Năm 2017, với sự nổi tiếng vang dội của Mối Tình Minh Lan, tin đồn về chuyện tình cảm giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong càng lan rộng. Chuyện tình của Sung Minh Lần và Gu Ti Nhai trong phim đã lay động vô số khán giả, và ngoài đời, cả hai dần rũ bỏ hình tượng trên màn ảnh, bộc lộ tình cảm chân thật của mình.
Ngày 16 tháng 10 năm 2018, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính thức tuyên bố kết hôn trên Weibo, gây xôn xao trong giới giải trí. Người hâm mộ gửi lời chúc phúc, hy vọng rằng cặp đôi màn ảnh này cũng có thể viết nên một chương hạnh phúc trong cuộc sống thực, một cuộc hôn nhân vì lợi ích, một quá khứ khó quên. Cuộc hôn nhân từng được ngưỡng mộ này đã không kéo dài. Ngày 23 tháng 4 năm 2021, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tuyên bố ly hôn thông qua công ty quản lý, khiến mọi người bàng hoàng. Cả hai bên đều không tiết lộ nhiều về lý do ly hôn, chỉ nói rằng đó là sự chia tay trong hòa bình và chúc nhau những điều tốt đẹp. Sự bắt đầu và kết thúc mối quan hệ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong giống như một ngôi sao băng vụt qua bầu trời đêm, để lại một vệt sáng rực rỡ. Mặc dù cuộc hôn nhân này không kéo dài, nhưng đó là một quá khứ khó quên trong cuộc đời của cả hai người. Có lẽ một ngày nào đó, khi thời gian làm phai mờ nỗi đau, họ sẽ mỉm cười đáp lại bằng chính niềm hạnh phúc của mình. Liên minh nuôi dạy con cái của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đạt đến tầm cao mới. Ly hôn là sự lựa chọn, nhưng làm cha mẹ là bản sắc suốt đời. Sự xuất hiện chung của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong khi đưa con đến trường thể hiện phẩm giá cao quý của những bậc cha mẹ đã ly hôn. Sự thấu hiểu ngầm và kỹ năng nuôi dạy con cái hợp tác của họ như một cuộc chạy tiếp sức của lực lượng đặc nhiệm, lặng lẽ bác bỏ những vở kịch lố bịch của ngành giải trí. Họ chứng minh bằng hành động của mình rằng dù hợp đồng hôn nhân có thể kết thúc, trách nhiệm chung bảo vệ nụ cười của con cái không bao giờ phai nhạt. Triết lý nuôi dạy con cái sáng suốt này chính là nền tảng giáo dục cảm xúc đang thiếu hụt nhất trong xã hội hiện đại. Một cơn gió lạnh thổi nhẹ ở cổng trường, nhưng nó lại tạo nên một bầu không khí yên bình, gợi nhớ đến một bộ phim Iceland. Đối với Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, cách họ bế em bé toát lên một kỹ năng bẩm sinh, vừa thận trọng vừa vững chắc, một sức mạnh khó có thể ghi lại được trong một bức ảnh dàn dựng. Tiếp theo đó, Triệu Lệ Dĩnh ăn mặc giản dị, dường như hòa mình vào đám đông, nhưng khí chất độc đáo của cô không thể che giấu. Đây chính là cảnh tượng đã gây ra cuộc tranh luận sôi nổi ngày hôm nay. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tay trong tay đưa con đến trường. Cuộc trò chuyện của họ hoàn toàn không có những lời đồn thổi hay sự khó xử như tin đồn về cuộc tái ngộ người cũ. Vào khoảnh khắc này, thực tế đời thường của các cặp đôi nổi tiếng được cư dân mạng ca ngợi là cặp đôi vàng được phơi bày rõ nét khi họ đối mặt với giới hạn của những thách thức trong việc nuôi dạy con cái. Sự xuất hiện cùng nhau trước công chúng này là một lời lên án mạnh mẽ, thầm lặng đối với những người trong ngành giải trí biến chuyện ly hôn thành màn kịch lớn. Cách đây không lâu, một cặp đôi nổi tiếng, thậm chí trước khi hoàn tất thủ tục ly hôn, đã vội vàng vạch trần hành động của người thứ ba trên Weibo hoặc công khai đòi lại nợ. So với cuộc đấu tranh tuyệt vọng để tồn tại trong vũng lầy đó, cách hai người này giữ gìn hình ảnh trước công chúng quả là một điều kỳ diệu. Họ quả thực đã xác định rõ ràng thời hạn kết thúc hợp đồng hôn nhân và sự bình đẳng lâu dài trong việc cùng nhau nuôi dạy con cái. Sau khi đưa con đến trường, cửa xe đóng lại, động cơ khởi động, một chiếc xe rẽ trái, chiếc kia rẽ phải, mỗi chiếc đều lao về phía một tương lai tươi sáng. Đây chính là sự khôn ngoan tột cùng của tuổi trưởng thành. Nhân tiện nói đến điều này, người ta phải đề cập đến cuộc đua tiếp sức y tế khá độc đáo của họ đã đề cập trước đó. Một đứa trẻ bị cảm lạnh, một tình huống tưởng chừng như không đáng kể nhưng lại gây rắc rối, thường trở thành một thử thách nghiêm trọng đối với lòng tin giữa các cặp vợ chồng đã ly hôn. Tại bệnh viện, Phùng Thiệu Phong kiên nhẫn an ủi con trai đang được lấy máu, đưa cho con những món đồ chơi nhỏ để đánh lạc hướng, thể hiện hình ảnh một người cha dịu dàng và yêu thương. Trong khi đó, xe đưa đón của người giữ trẻ do Triệu Lệ Dĩnh sắp xếp đã đến tận cửa đúng giờ, phối hợp hoàn hảo với quá trình khám chữa bệnh. Mức độ hiểu biết ngầm này chính xác như một cuộc diễn tập của lực lượng đặc nhiệm. Nếu không có một nhóm hỗ trợ nuôi dạy con cái chuyên nghiệp theo dõi tiến trình và chi tiết trong thời gian thực, một quá trình nuôi dạy con cái suôn sẻ và tự nhiên như vậy sẽ không thể xảy ra. Bạn tò mò về nguồn gốc của sự hiểu ngầm này? Có lẽ trong mắt họ, những biến động nhỏ nhặt trong cảm xúc cá nhân chẳng là gì so với quá trình trưởng thành của một đứa trẻ. Chẳng phải đây chỉ là một cách mỉa mai khác cho thấy sự cuồng nhiệt của công chúng thực chất đang phơi bày sự thiếu hụt nghiêm trọng về các mối quan hệ lành mạnh và ổn định của chúng ta hay sao? Cư dân mạng đang tranh luận sôi nổi, phong cách nuôi dạy con này chắc chắn đáng để noi theo, và một số người thậm chí còn hô vang khẩu hiệu tái hôn trong phần bình luận. Tuy nhiên, tôi tin rằng kiểu lễ nghi được duy trì vì lợi ích của con cái này không nhất thiết phù hợp với tất cả mọi người bình thường. Hãy tưởng tượng nếu khoảng cách thu nhập giữa hai người rất lớn, hoặc nếu cuộc ly hôn bắt nguồn từ một sự kiện lớn liên quan đến nguyên tắc ai có thể duy trì được sự tự chủ dường như thanh lịch, trẻ trung và tràn đầy năng lượng đó. Nhiều người vẫn đang mắc kẹt trong vũng lầy của các khoản thế chấp và của hồi môn, không thể tự thoát ra. Họ lấy đâu ra can đảm để bắt chước những cuộc sống được gọi là đáng kính, tưởng chừng dễ dàng và thoải mái đó? Chẳng phải những người nổi tiếng trong ngành giải trí, những người thổi phồng mâu thuẫn gia đình thành khủng hoảng truyền thông, đều bị thúc đẩy bởi lòng tham và sự oán hận ngầm sao? Họ thà để con cái mình đối mặt với bão tố còn hơn là bình tĩnh nói chuyện thẳng thắn với người yêu cũ về việc chuẩn bị bữa sáng cho con cái. Ngược lại,
Hành động của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thể hiện phong thái của một người quản lý chuyên nghiệp. Mặc dù mối quan hệ tình cảm của chúng tôi đã kết thúc, nhưng với tư cách là thành viên trong gia đình, trách nhiệm của chúng tôi vẫn còn đó, và chỉ số hiệu suất chính của chúng tôi là đảm bảo sức khỏe tinh thần và nụ cười hạnh phúc của con cái. Thực tế, trong bối cảnh văn hóa rộng hơn, hiện tượng này cũng mang một ý nghĩa thử nghiệm xã hội. Thế hệ người dùng Internet của chúng ta đã quen với hiện tượng yêu đến chết, biến thành ghét đến tận xương tủy. Vì vậy việc đột nhiên nhìn thấy một cặp đôi kết hợp chặt chẽ giữa trách nhiệm và lý trí như vậy có vẻ hơi khó tin. Phải chăng chỉ với khối tài sản khổng lồ và niềm tin nghề nghiệp vững chắc, người ta mới có thể biến những thay đổi kịch tính do ly hôn gây ra thành một quá trình chuyển đổi suôn sẻ? Tôi đã lướt qua phần bình luận của những bài báo thu hút hơn 1 triệu lượt xem và thấy chúng tràn ngập những suy ngẫm. Một số người thậm chí còn so sánh câu chuyện tìm kiếm gia đình của Quách Cương Đường với những bi hài kịch tương tự của các gia đình bình dân. Đây chính là sức hút của nội dung. Thông qua những hình ảnh rạng rỡ của hai cá nhân này, mọi người cùng nhau suy ngẫm về những vấn đề hỗn loạn và chưa được giải quyết trong cuộc sống của chính họ. Một số chuyên gia thậm chí đã phân tích và chỉ ra rằng những vai trò và phong cách nuôi dạy con cái được xác định rõ ràng trong các gia đình ly hôn tạo ra một môi trường nuôi dạy con cái có lợi hơn so với cái gọi là gia đình trọn vẹn, chỉ tồn tại trên danh nghĩa, được duy trì một cách khó khăn và đầy rẫy những cuộc chiến tranh lạnh và lạm dụng tình cảm. Hình ảnh cậu bé Tương Hương vui vẻ tung tăng đến trường là bằng chứng trực tiếp và mạnh mẽ nhất. Những gì cậu bé chứng kiến không phải là những lời buộc tội lẫn nhau giữa cha mẹ, mà là một niềm tin vững chắc rằng ngay cả khi cả hai đều hạnh phúc, cậu bé vẫn sẽ là chỗ dựa vững chắc của họ. Liệu phong cách nuôi dạy con này có nên được đưa vào cẩm nang nuôi dạy con cho các gia đình ly hôn không? Tôi nghĩ lập luận này rất hợp lý. Cho dù đó là việc tỉ mỉ ghi chú vào hồ sơ y tế của con hay sự động viên thầm lặng trong ngày hội thể thao của cha mẹ và con cái, những hành động nhỏ nhặt này tích lũy theo thời gian không chỉ là sự giả tạo, mà là sự kiên cường được tôi luyện bởi người mẹ trong thế giới kinh doanh và tình cảm sâu sắc mà người cha trưởng thành dành cho con cái. So với những khẩu hiệu hào nhoáng, sự đồng hành này khi đối mặt với những chi tiết đời thường cho thấy sự bảo vệ thực sự vững chắc. Còn đối với những người bạn đang nóng lòng thúc giục họ tái hôn, họ nên điều chỉnh suy nghĩ và tiếp cận tình huống một cách lý trí. Khuôn mặt họ toát lên vẻ bình tĩnh, dường như ngầm tuyên bố: tôi không nợ bạn điều gì và bạn không cần phải làm phiền tôi nữa. Sự rõ ràng này ăn sâu và hiển nhiên. Thực tế, có thể nói rằng nếu họ không ly thân, họ có lẽ đã phải đối mặt với vô số xung đột nhỏ nhặt và mâu thuẫn nội tâm mỗi ngày. Triệu Lệ Dĩnh hiện đang tận hưởng thời kỳ hoàng kim trong sự nghiệp. Cô gái từng phải vật lộn bên bờ vực thẳm của gió thổi qua nửa mùa hè, với ánh mắt ngày càng kiên cường, không còn là cô gái thụ động tìm kiếm sự bảo vệ nữa. Sự nhượng bộ và đồng hành của Phùng Thiệu Phong ở một mức độ nào đó đã tạo nên sự cân bằng hài hòa trong tình huống này. Tôi luôn hoài nghi những người diễn giải quá mức cuộc sống của người nổi tiếng, gượng ép biên soạn chúng thành từng bộ siêu tập và cố tình nâng cao hình ảnh của họ. Lần này quả thực có phần bất thường, có thể gọi đó là quan hệ công chúng, không thể phủ nhận, có những yếu tố quan hệ công chúng trong đó. Trong thời đại Internet ngày nay, bất kỳ lập trường nào cũng có thể dễ dàng được phân tích và diễn giải theo hàng trăm cách khác nhau. Tuy nhiên, nếu đó là một cuộc chiến quan hệ công chúng kéo dài nhiều năm, thì cái giá phải trả và sự quyết tâm duy trì đã tạo nên một biểu tượng lớn. Suy cho cùng, ngay cả những màn trình diễn vì con của cô ấy, miễn là cô ấy thực sự đầu tư và chân thành, cuối cùng cũng có thể được nội tâm hóa như một nhân cách cao thượng. Cái gọi là mức độ phẩm giá cao nhất sau ly hôn, về cơ bản chỉ phản ánh việc không còn day dứt về những chi phí đã bỏ ra, mà tập trung vào việc theo đuổi tiềm năng tăng trưởng giá trị. Vào thời điểm chia tay, người ta thường than thở về những năm tháng nỗ lực đã lãng phí, dường như quên mất những lời hứa long trọng khi lần đầu tiên nắm tay con mình. Đừng để ánh mắt bạn mãi vương vấn những tranh chấp cũ trong chuyện gia đình người khác, thay vào đó, hãy hướng đến hai dòng thời gian song hành tự nhiên này và quan sát chúng kỹ lưỡng. Bạn có hiểu không? Thay vì nói rằng chúng ta ngưỡng mộ mô hình nuôi dạy con này, chúng ta thực sự ngưỡng mộ khả năng phi thường trong việc hoàn toàn gạt bỏ những khuyết điểm cá nhân, sự phù phiếm và nỗi ám ảnh về thân phận nạn nhân. Dư luận xã hội hiện nay khá thú vị, cư dân mạng thường phóng đại những khuyết điểm nhỏ nhặt trong cuộc sống của người khác. Tuy nhiên, khi chứng kiến cuộc hội ngộ thẳng thắn và chân thành của người yêu cũ này, thái độ của công chúng lại tốt đẹp đến bất ngờ. Điều này phản ánh sự trưởng thành của chúng ta không còn coi những điều bất biến là chân lý duy nhất. Ngay cả khi chúng ta chọn con đường riêng, miễn là cuộc sống vị thành niên đó không gây ra hậu quả xấu, thì sự sẵn lòng bảo vệ lẫn nhau ngay cả khi không còn sánh bước bên nhau cũng đáng được khen ngợi gần như hoàn hảo, cả về chiến thuật lẫn khả năng điều khiển tâm lý. Điều này tất yếu dẫn đến suy ngẫm khi đối mặt với một ví dụ điển hình về ly hôn và nuôi dạy con cái. Với tư cách là người trong cuộc,
bạn có đủ lòng khoan dung để vượt qua bước ngoặt tế nhị đó. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, tôi rất mong chờ sự bày tỏ tự do của mọi người trong phần bình luận, chia sẻ kinh nghiệm cá nhân hoặc những câu chuyện về lòng trắc ẩn chân thành của con người, để chúng ta có thể tham gia vào một cuộc thảo luận sâu sắc hơn. Hôn nhân là một trò chơi dành cho người dũng cảm, và chia tay trong hòa bình cũng vậy. Khả năng ra đi một cách đàng hoàng là một thử thách lớn đối với khả năng nhanh chóng vượt qua nỗi đau của một người trưởng thành. Triệu Lệ Dĩnh và Nhan Nghị đã chấm dứt mối quan hệ bằng cách nhanh chóng rút lui, không chỉ để buông bỏ người kia mà còn bảo vệ chính mình. Đông Kiệt và Alisa Chia, sau vô số thử thách và gian truân, đã chịu nhiều tổn thương, nhưng may mắn thay, cuối cùng họ cũng đã lật sang trang mới. Việc vượt qua nỗi đau một cách duyên dáng là dấu hiệu của sự tôn trọng đối với người kia và là minh chứng cho sự trưởng thành của bản thân. Khi chia tay, hãy nói lời tạm biệt một cách đàng hoàng. Sau khi chia tay, đừng ngần ngại nói lời tạm biệt với quá khứ.